chào tất cả anh em. Ngày hôm nay thì chúng tôi đã tiến hành lắp đặt dàn máy sản xuất cửa nhôm cho anh Toàn ở thị trấn Vĩnh Tuy, Bắc Quang, Hà Giang. Dàn máy này thì gồm có một máy cắt hai đầu 08S thế hệ mới nhất. Vâng, đây là con máy cắt hai đầu của chúng tôi. Máy rất là chắc chắn. Máy được hoàn toàn điều khiển ở trên bảng điều khiển ở đây. Tiếp theo là máy phay đầu đố Factor mang thương hiệu Factor. Chúng tôi cũng đã lắp đặt xong, cùng với một máy đột dập hơi 17 dao đi kèm. Đây là sản phẩm sau khi cắt góc, rất là khít ạ. Đây là một bộ khung các bạn nhé. Còn đây là cánh, cũng rất là đẹp. Còn đây là sản phẩm sau khi phay. Rất là khít và mịn. Các bạn có nhu cầu mua dàn máy làm cửa nhôm này thì xin vui lòng liên hệ đến số điện thoại được ghi trên màn hình. Xin cảm ơn.